Thế giới của chúng ta rộng lớn hơn rất nhiều so với những gì ta quen thuộc. Ở đâu đó trên trái đất có những nơi con người sống trong những điều kiện gần như không tưởng. Một ngôi làng treo mình trên vách đá dựng đứng của Trung Quốc, một căn nhà cô độc giữa đại dương băng giá của Iceland, một ốc đảo xanh nhỏ bé giữa sa mạc khắc nghiệt của Peru, hay một thành phố mảnh mai bị kẹp chặt giữa hai bức tường núi khổng lồ. Có những nơi nằm sâu dưới lòng đất, có những nơi lơ lửng giữa bầu trời, và có những nơi dường như hòa tan vào thiên nhiên xung quanh. Trong hành trình hôm nay, chúng ta sẽ khám phá 10 nơi ở kỳ lạ và đáng kinh ngạc nhất trên hành tinh. Những địa danh mà chỉ cần nhìn thấy, bạn sẽ tự hỏi, con người đã sống ở đó bằng cách nào? Giữa biển cát khô cằn của sa mạc ven Thái Bình Dương tại Peru, Huacachina xuất hiện như một ốc đảo xanh hiếm hoi giữa những đụn cát khổng lồ. Nằm gần thành phố Ica, nơi đây được hình thành quanh một hồ nước tự nhiên được nuôi dưỡng bởi các tầng nước ngầm dưới lòng sa mạc. Những hàng cọ bao quanh mặt hồ tạo nên sự tương phản rõ rệt với các cồn cát vàng cao hàng trăm mét trải dài đến tận chân trời. Theo truyền thuyết địa phương, hồ nước này ra đời khi một nàng công chúa Inca đánh rơi chiếc gương của mình khi chạy trốn, và chiếc gương vỡ đã biến thành hồ nước giữa sa mạc. Dù ngày nay Huacachina chỉ có vài trăm cư dân sinh sống, nơi đây vẫn là một cộng đồng nhỏ dựa vào du lịch và các hoạt động trên cồn cát như trượt cát và xe địa hình. Hệ sinh thái xung quanh khá khắc nghiệt với nhiệt độ cao ban ngày và rất ít lượng mưa quanh năm. Giữa vùng đất khô hạn của sa mạc Peru, Huacachina giống như một ảo ảnh xanh, nơi nước, cây và con người cùng tồn tại giữa đại dương cát bất tận. Giữa những khu rừng yên tĩnh của Estonia, một công trình kỳ lạ dường như tan biến vào thiên nhiên, Invisible House. Ngôi nhà nhỏ này được thiết kế bởi công ty EED House với bề mặt gương phản chiếu toàn bộ cảnh quan xung quanh. Khi nhìn từ xa, khu rừng, bầu trời và mặt đất phản chiếu trên lớp kính khiến công trình gần như biến mất, chỉ để lại ảo giác về một không gian trống giữa thiên nhiên. Thiết kế tối giản này không chỉ mang tính thẩm mỹ mà còn phản ánh triết lý kiến trúc Bắc Âu, hòa nhập với môi trường thay vì áp đặt lên nó. Bên trong lớp vỏ gương là không gian sống nhỏ gọn nhưng đầy đủ tiện nghi, được đặt giữa những cánh rừng thông đặc trưng của vùng Baltic. Khu vực này có khí hậu lạnh và mùa đông dài, vì vậy các công trình thường phải tối ưu ánh sáng và cách nhiệt. Invisible House vì thế không chỉ là một ý tưởng kiến trúc táo bạo mà còn là thử nghiệm về cách con người có thể sống gần như tàng hình giữa thiên nhiên hoang dã. Ẩn mình giữa những dãy núi đá của tỉnh Giang Tây, thung lũng Vọng Tiên hiện ra như một thế giới cổ tích treo lơ lửng trên vách đá. Những ngôi nhà gỗ truyền thống bám vào sườn núi dựng đứng, tạo nên một cảnh quan vừa mong manh vừa hùng vĩ. Địa hình nơi đây được hình thành từ những khối đá cổ xưa bị xói mòn qua hàng triệu năm, tạo nên thung lũng sâu và các vách đá thẳng đứng đặc trưng của vùng núi phía Nam Trung Quốc. Tên gọi Vọng Tiên mang ý nghĩa ngắm nhìn các vị tiên, gắn liền với truyền thuyết rằng nơi đây từng là nơi giao hòa giữa thế giới con người và cõi thần tiên trong văn hóa cổ. Khi màn đêm buông xuống, hàng nghìn chiếc đèn lồng thắp sáng những con đường men theo vách đá, khiến cả thung lũng trông như một thành phố lơ lửng giữa màn sương. Dù ngày nay đã trở thành điểm tham quan nổi tiếng gần thành phố Thượng Nhiêu, nơi đây vẫn giữ được vẻ huyền bí của những ngôi làng ẩn mình giữa núi rừng. Giữa làn nước lạnh của Bắc Đại Tây Dương, thuộc quần đảo Vesmaneza, Elliday Island nổi lên như một khối đất xanh cô độc giữa đại dương. Hòn đảo nhỏ này thuộc lãnh thổ của Iceland và nổi tiếng với một ngôi nhà trắng đơn độc nằm trên đỉnh thảo nguyên. Elliday hình thành từ hoạt động núi lửa cổ đại của khu vực Bắc Đại Tây Dương, nơi các dòng dung nham nguội đi tạo nên những vách đá dốc đứng bao quanh đảo. Trong nhiều thế kỷ, nơi đây từng có vài gia đình sinh sống bằng đánh cá và săn chim biển, nhưng cuối cùng cư dân rời đi vì điều kiện khắc nghiệt. Ngôi nhà hiện tại thực chất là một nhà nghỉ săn chim của Hiệp hội Săn bắn địa phương, được xây dựng để phục vụ những chuyến đi ngắn ngày. Hệ sinh thái của đảo khá đặc biệt với những đàn chim biển lớn, đặc biệt là chim puffin làm tổ trên các vách đá. Trong làn gió mạnh của Đại Tây Dương, Elliday Island trở thành biểu tượng của sự cô lập tuyệt đối, một mảnh đất nhỏ nơi thiên nhiên và sự tĩnh lặng gần như chiếm trọn mọi không gian. Ẩn mình trên vách đá dựng đứng của vùng núi thuộc Tứ Xuyên, Atuleo Village từng được biết đến như một trong những ngôi làng nguy hiểm nhất thế giới. Ngôi làng nhỏ này nằm trong khu vực của châu tự trị Lương Sơn, nơi địa hình núi đá cao và hẻm sâu chia cắt các cộng đồng dân cư.
Trong nhiều năm, con đường duy nhất để ra vào làng là một chiếc thang gỗ và dây mây dài hàng trăm mét bám vào vách đá thẳng đứng. Địa chất nơi đây thuộc vùng núi cao bị xói mòn mạnh, tạo nên những bức tường đá gần như thẳng đứng, vừa là rào cản tự nhiên, vừa là nơi cư trú của người dân tộc Y qua nhiều thế hệ. Cuộc sống ở Atulea từng gắn liền với nông nghiệp quy mô nhỏ và sự cô lập gần như hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Sau khi hình ảnh những đứa trẻ leo thang đá nguy hiểm đến trường lan truyền, chính quyền địa phương đã xây dựng thang thép kiên cố để thay thế. Ngày nay, Atulea vẫn đứng lặng lẽ trên vách núi như minh chứng cho khả năng thích nghi bền bỉ của con người trước địa hình khắc nghiệt. Trên sườn băng giá của dãy Mont Blanc Massif, ở độ cao hơn 2.800 m, Gwasutty Bivouac bám chặt vào vách đá như một viên nang đỏ nổi bật giữa thế giới băng tuyết. Công trình nhỏ bé này nằm gần sông băng Frebuze, thuộc lãnh thổ của Italy, được thiết kế để phục vụ những nhà leo núi đang chinh phục các tuyến đường nguy hiểm trong dãy Am. Khác với thác túp lều núi truyền thống, nơi trú ẩn này mang thiết kế khí động học hiện đại, giúp chống lại gió mạnh và bão tuyết thường xuyên quét qua khu vực. Bên dưới lớp vỏ kim loại, cấu trúc được neo trực tiếp vào đá, đảm bảo sự ổn định trên địa hình khắc nghiệt của sông băng đang chuyển động. Nơi đây hầu như không có sự sống, chỉ có những lớp băng cổ xưa, đá granite và những cơn gió lạnh thổi qua các khe núi. Nhưng chính trong môi trường khắc nghiệt đó, Gwasutty Bivouac trở thành điểm dừng sinh tồn quan trọng, nơi con người tạm trú giữa một trong những vùng hoang dã lạnh giá nhất châu Âu. Ở độ cao này, mỗi bước chân đều là cuộc đối thoại trực tiếp giữa con người và sức mạnh nguyên sơ của thiên nhiên. Giữa những đỉnh núi đá sắc nhọn của dãy Dolomite, Buffa di Perero hiện lên như một pháo đài bí ẩn khắc sâu vào vách núi. Nơi này nằm gần đỉnh Lagazoi ở độ cao hơn 2.700 m, nơi gió lạnh và tuyết phủ gần như quanh năm. Địa hình Dolomite được hình thành từ đá Dolomite cổ đại, tàn tích của những rạn san hô tồn tại hàng trăm triệu năm trước khi khu vực này còn nằm dưới đại dương. Trong thời kỳ World War I, binh lính Ý và Áo Hung đã đào hàng loạt đường hầm, chiến hào và vị trí pháo binh trực tiếp vào lòng núi để kiểm soát các tuyến đường chiến lược. Buffa di Perero chính là một phần của hệ thống phòng thủ này, nơi các đường hầm ngoằn ngoèo chạy xuyên qua khối đá dựng đứng. Ngày nay, khu vực này gần như không có cư dân, chỉ còn lại những lối đi chiến tranh và các nhà leo núi khám phá địa hình khắc nghiệt. Giữa màn sương lạnh của Dolomite, Buffa di Perero giống như một ký ức bằng đá, nơi thiên nhiên hùng vĩ và lịch sử chiến tranh vẫn còn khắc sâu trong lòng núi. Ẩn mình trên vách núi dựng đứng của núi Đại Từ Nham thuộc Chiết Giang, chùa treo Dacian xuất hiện như một công trình thách thức trọng lực giữa thiên nhiên hùng vĩ. Ngôi chùa nằm gần thành phố Chiender và được xây dựng bám sát vào vách đá cao hàng trăm mét. Các hành lang gỗ và lối đi hẹp được gắn trực tiếp vào sườn núi, tạo nên cảm giác như toàn bộ công trình đang treo lơ lửng giữa không trung. Địa chất của khu vực này chủ yếu là đá trầm tích cổ, đã bị xói mòn qua hàng triệu năm để hình thành nên những vách đá dựng đứng và các khe núi sâu. Theo lịch sử địa phương, ngôi chùa được xây dựng từ nhiều thế kỷ trước như một nơi tu hành tách biệt khỏi thế giới ồn ào bên dưới. Không gian xung quanh thường phủ đầy sương núi, khiến những mái chùa gỗ cổ kính như nổi lên giữa mây trời. Giữa cảnh quan núi non của miền Đông Trung Quốc, chùa treo Dacian trở thành biểu tượng cho sự hòa hợp giữa kiến trúc cổ và sức mạnh của thiên nhiên. Tại vùng đất khô cằn của tỉnh Hà Nam, gần thành phố San Mencia, tồn tại một kiểu kiến trúc hiếm gặp mang tên Đi Canh Duyên, những ngôi nhà nằm sâu dưới lòng đất. Từ trên cao nhìn xuống, nơi đây giống như những hố vuông lớn được khoét vào cao nguyên đất Hoàng Thổ. Mỗi hố là một sân nhà chìm với những căn phòng được đào vào vách đất. Cấu trúc này hình thành nhờ lớp đất Hoàng Thổ dày và mềm, một loại trầm tích cổ rất dễ đào nhưng lại đủ chắc để giữ hình dạng suốt hàng thế kỷ. Theo các tài liệu lịch sử, cư dân địa phương đã xây dựng loại nhà này từ hơn 4.000 năm trước để chống lại khí hậu khắc nghiệt, mùa đông lạnh cắt da và mùa hè nóng khô của miền Bắc Trung Quốc.
Bên dưới lòng đất, nhiệt độ luôn ổn định, giúp cuộc sống trở nên dễ chịu hơn so với mặt đất trống trải phía trên. Xung quanh những sân sâu này, người dân vẫn duy trì sinh hoạt truyền thống, trồng trọt và chăn nuôi trên mặt đất, trong khi ngôi nhà thật sự lại nằm lặng lẽ bên dưới. Đi kênh duyên vì thế không chỉ là một kỳ lạ kiến trúc mà còn là minh chứng cho khả năng thích nghi đáng kinh ngạc của con người với môi trường tự nhiên khắc nghiệt. Ẩn mình mình trong vùng nước tĩnh lặng ngoài khơi đảo Vancouver Island, Freedom Cove trông giống một hòn đảo nhân tạo nổi giữa rừng mưa ven biển. Công trình đặc biệt này được xây dựng bởi nghệ sĩ và thợ khắc gỗ Wayne Adams cùng người bạn đời Catherine King từ những năm 1990. Thay vì nằm trên đất liền, toàn bộ khu nhà được ghép từ nhiều nền gỗ nổi liên kết với nhau, bao gồm nhà ở, vườn rau, nhà kính và cả xưởng nghệ thuật. Khu vực này thuộc vùng biển lạnh của Canada, nơi rừng thông và tuyết mùa đông tạo nên một hệ sinh thái ven biển phong phú với hải cẩu, đại bàng và cá hồi. Gia đình sống gần như hoàn toàn độc lập với đất liền, thu nước mưa, trồng thực phẩm và sử dụng năng lượng tự cung cấp. Freedom Cove vì thế trở thành một thử nghiệm sống động về cuộc sống tách biệt khỏi xã hội hiện đại. Giữa màn sương dày của bờ biển Thái Bình Dương, hòn đảo nổi nhỏ bé này như một lời nhắc rằng con người vẫn có thể tạo ra thế giới riêng của mình giữa thiên nhiên rộng lớn. Nằm kẹp giữa hai bức tường núi dựng đứng của tỉnh Vân Nam, Yanjin County được xem là một trong những thành phố hẹp nhất thế giới. Thị trấn này trải dài dọc theo con sông Namsi River, nơi thung lũng hẹp đến mức nhiều khu vực chỉ rộng vài chục mét. Địa hình đặc biệt này được hình thành qua hàng triệu năm xói mòn của dòng sông, cắt sâu vào các dãy núi đá cổ, tạo nên một hành lang tự nhiên dài nhưng cực kỳ chật hẹp. Vì thiếu không gian bằng phẳng, các tòa nhà nhiều tầng phải dựng sát nhau dọc bờ sông hoặc bám vào sườn núi dốc. Cuộc sống của người dân nơi đây diễn ra trong một không gian kéo dài theo chiều dọc của con sông, với đường xá và cầu nối liên tục bắc qua dòng nước. Dù diện tích hạn chế, Yanjin vẫn là trung tâm sinh hoạt quan trọng của khu vực miền núi phía đông bắc Vân Nam. Từ trên cao nhìn xuống, thành phố này giống như một dải kiến trúc mảnh mai bị kẹp giữa thiên nhiên hùng vĩ của vùng núi Trung Quốc. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi video trên kênh Zenvia TV. Nếu bạn yêu thích những hành trình khám phá kỳ thú như thế này, hãy bình luận số 1 và đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Zenvia TV để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo. Xin chào và hẹn bạn ở video tiếp theo.